Giòn này rất phải suông cả nhà. Ồ, cái lóng này làm cái pha đẹp lắm không? Ừ. Rồi, hết lấy dây rồi, dây lóng rồi. Ông đi lúc bên dưới nè. Đúng bên dưới là sao? Còn mà đang ngon lắm. Cái lần cả nhà. Đã hoàn thành xong cây gòn nha cả nhà. Gòn này rất là suông luôn. Mình cũng xin kết thúc video tại đây. Xin chào tạm biệt cả nhà nha. Chúc cả nhà được nhiều sức khỏe. Hẹn cả nhà các video mới tiếp theo. Xin chào tạm biệt.